Tre xanh, xanh từ bao giờ, chuyện ngày xưa đã có bờ tre xanh. Thân gầy guộc lá mong manh, mà sao nên lũy nên thành tre ơi. Ở đâu tre cũng xanh tươi, cho dù đất sỏi đá vôi bạc màu. Cây gì là biểu tượng của người Việt? Đó chính xác là cây tre. Không có ông vua nào ban chiếu, không có triều đại nào họp bàn, cũng chẳng có hội đồng văn hóa nào ngồi lại rồi giơ tay biểu quyết. Tre không được chọn theo nghĩa trang trọng ấy. Cây tre đã ở đó từ khi người Việt còn lấm lem bùn đất ruộng lúa, còn dựng nhà bằng cột tre lợp lá, còn lấy tre làm đòn gánh, làm đũa ăn cơm, làm nôi cho con ngủ. Tre lặng lẽ ở đầu làng, rì rào sau hè mỗi buổi trưa hè gió thổi, kéo kẹt trong tiếng võng của bà của mẹ. Người Việt lớn lên lúc nào cũng không hay, nhưng ngoảnh lại thì thấy tre đứng phía sau lưng mình từ bao giờ. Vì thế khi cần một hình ảnh nói về chính mình, người Việt không cần tìm đâu xa, chỉ cần quay đầu nhìn lại. Đó chính là cây tre Việt Nam. Muốn hiểu vì sao cây tre lại gắn bó với người Việt nhiều đến vậy, phải quay về câu hỏi gốc: người Việt sống ở đâu? Người Việt sinh ra từ nền văn minh lúa nước, ở những vùng đồng bằng thấp, sông ngòi chằng chịt, nơi mùa mưa thì nước ngập trắng bờ bãi, mùa nắng thì ruộng đồng nứt nẻ, còn bão gió mỗi năm lại quật đổ mọi thứ cao lớn và cứng nhắc. Trong môi trường ấy, gỗ quý vừa hiếm vừa đắt, đá thì khó khai thác, còn những ngôi nhà cao tường dày gần như là chuyện xa xỉ. Tre thì khác, tre mọc nhanh, chịu nước giỏi, chịu gió tốt, bão quật gãy thân này thì thân khác lại mọc lên. Rễ tre đan vào nhau như những bàn tay nắm chặt, giữ đất, giữ bờ, giữ cả ngôi làng khỏi bị cuốn trôi. Tre không cần chăm sóc cầu kỳ, cũng chẳng kén đất. Người Việt nghèo tre không chê, người Việt khó tre vẫn mọc. Chính vì thế từ rất sớm, tre trở thành thứ vật liệu cứu đói, cứu làng, cứu mạng. Từ căn nhà tre, phên tre, còn đê có sự xuất hiện của tre, cho đến những hàng cọc tre cắm xuống bùn non. Tre không đẹp, không sang, nhưng tre sống được, và trong hoàn cảnh ấy, sống được đã là một giá trị rất lớn. Nói đến cây tre Việt Nam là nói đến lũy tre làng, vì tre có mọc cô đơn một mình bao giờ. Làng Việt xưa, dù ở đồng bằng Bắc Bộ hay miền Trung Du, thường có một điểm chung rất dễ nhận ra. Bao quanh làng là những hàng tre, không phải đình to hay chùa lớn, mà chính lũy tre mới là thứ định hình không gian sống của người Việt. Tre không cao như tường thành, không kín như hào sâu, nhưng đủ để chắn gió, chắn lũ, đủ ngăn trộm cướp và thú dữ. Quan trọng hơn, lũy tre tạo thành một ranh giới đặc biệt trong tâm thức người Việt, ranh giới giữa trong làng và ngoài làng. Bên trong lũy tre là người quen, là họ hàng, là làng xóm, là nơi có thể nương tựa lẫn nhau. Bên ngoài lũy tre là người lạ, là khách qua đường, là thế giới nhiều bất trắc. Từ đó hình thành một tâm lý cộng đồng rất mạnh, sống cùng nhau, dựa vào nhau, có việc thì gọi làng, có nạn thì làng cùng gánh. Ca dao xưa nói rất thật: bán anh em xa, mua láng giềng gần. Lũy tre vì thế không chỉ chắn gió, chắn mưa, mà còn chắn cả sự tan rã của một cộng đồng xóm làng. Tre không chỉ hiện diện trong đời sống vật chất, mà còn đi sâu vào lời ăn tiếng nói, vào ca dao tục ngữ của người Việt. Tre già mong mọc, một câu nói rất hay, đó là một triết lý sống. Tre già rồi không biến mất hoàn toàn, mà măng lại mọc bên cạnh. Đời trước có thể ngã xuống, nhưng đời sau tiếp nối, không đứt gãy và không tuyệt diệt. Tre còn đi vào ca dao như một hình ảnh rất đẹp của con người Việt Nam, đặc biệt là người phụ nữ. Thân em như lũy tre làng, gió mưa không ngã, bão tàn vẫn xanh. Ở đây, tre không còn là cây cối vô tri, mà trở thành biểu tượng của sự chịu đựng lặng lẽ và bền bỉ. Tre xung phong vào xe tăng Đại Bác, tre giữ làng, giữ nước, giữ mái nhà tranh, giữ đồng lúa chín. Từ một cây bình thường, tre đã bước hẳn vào biểu tượng của dân tộc. Và nói về biểu tượng của dân tộc thì phải nói đến thánh gióng. Trong thánh gióng có một chi tiết rất hay. Khi mà vũ khí bằng sắt đã gãy chiếc giặc mạnh, thánh gióng không hoảng loạn, không bỏ chạy mà nhổ tre làm vũ khí. Chi tiết ấy không hề ngẫu nhiên, nó phản ánh rất đúng lịch sử Việt Nam, một lịch sử mà trong đó người Việt thường xuyên ở thế yếu, thiếu vũ khí hiện đại, buộc phải đánh giặc bằng chính những gì mình đang có trong tay. Tre vì thế trở thành vũ khí của người không có lựa chọn khác. Nhưng cũng chính từ đó, tre hóa thân thành biểu tượng của một tinh thần Việt Nam, yếu nhưng không chịu thua, thô sơ nhưng không khuất phục. Bước sang thế kỷ 20, nhiều người tin rằng tre sẽ lùi vào dĩ vãng khi súng thay giáo, xe tăng thay ngựa, nhưng tre không biến mất. Trong những cuộc chiến tranh hiện đại, tre trở lại một cách âm thầm mà ám ảnh. Trong chông tre, bẫy tre, hầm tre, tre không hào hùng trên phim ảnh, nhưng trong thực tế, nó lại đứng về phía những con người yếu thế, giúp tồn tại, cầm cự và sau này là chiến thắng. Trong đời sống của người Việt, hiếm có loài cây nào bền bỉ giống như cây tre. Tre không chỉ là một loại cây mà gần như là một người bạn thầm lặng, xuất hiện từ lúc con người chưa biết nói đến khi nhắm mắt xuôi tay.
Ngay từ khi chào đời, tre đã ở đó. Đứa trẻ nằm trong chiếc nôi đan bằng tre, nhẹ, mát, đưa qua đi lại theo nhịp ru của bà của mẹ. Nồi tre không chỉ để ngủ mà còn là nơi khởi đầu của ký ức. Tiếng kéo kẹt rất nhẹ, mùi tre khô ngai ngái và cảm giác bình yên của một làng quê nghèo nhưng ấm áp. Tre khi ấy không chỉ đỡ thân thể đứa bé mà còn đỡ cả những tháng năm đầu đời còn mong manh. Lớn lên một chút, tre tiếp tục đồng hành theo những cách rất tự nhiên. Đôi đũa tre đặt trên mâm cơm mỗi ngày, vật dụng tưởng chừng nhỏ bé nhưng gắn với văn hóa ăn uống của cả một dân tộc. Bữa cơm Việt có thể đơn sơ, có thể chỉ là rau, cà, nhưng thiếu đôi đũa tre thì làm sao mà ăn nổi. Tre lúc đó không còn là vật dụng mà trở thành thói quen, thành nếp sống, thành sự quen thuộc đến mức người ta không còn để ý, nhưng nếu mất đi thì lại thấy trống trải. Đến tuổi đi học, tre lại xuất hiện theo một cách khác. Ngày xưa khi giấy bút còn hiếm, trẻ con học chữ trên thẻ tre, viết bằng bút tre vút nhọn. Những con chữ đầu đời của người Việt vì thế từng được khắc, được viết lên thân tre, một vật liệu mộc mạc nhưng bền bỉ. Tre không chỉ giúp con người lao động mà còn giúp góp lưu giữ phần tri thức, mở ra con đường học hành trong những giai đoạn khó khăn nhất. Khi trưởng thành, tre một lần nữa lại bước vào cuộc sống. Đòn gánh tre trên vai người mẹ, người chị, cán cuốc, cán cày bằng tre trên tay người cha, xào tre chống thuyền, phơi lúa phơi cá. Tre nhẹ nhưng dẻo, không lạnh lẽo như kim loại, không xa lạ như những vật liệu công nghiệp sau này. Tre hợp tay, hợp vai, như thể sinh ra để phục vụ con người. Trong suốt hàng trăm năm, tre đã cùng người Việt bám ruộng, bám đồng, bám làng mà sống. Điều đặc biệt là tre chưa bao giờ được coi là sang hay quý. Tre không thuộc về tầng lớp nào giàu có, không gắn với quyền lực hay xa hoa. Nhưng cũng chính vì vậy, tre có mặt ở khắp nơi, trong mọi gia đình, từ nghèo đến khá. Nó không phô trương, nó không đòi hỏi, nó chỉ lặng lẽ hiện diện, làm tròn vai trò của mình trong từng giai đoạn đời người. Có thể nói, tre là thứ vật liệu hiếm hoi đi trọn vẹn cùng vòng đời một người Việt. Từ lúc sinh ra, lớn lên, học hành, lao động cho đến khi nằm xuống, nhắm mắt xuôi tay. Và chính sự âm thầm ấy đã giúp tre vượt lên khỏi vai trò của một loài cây bình thường để trở thành một phần ký ức của chúng ta, một biểu tượng sống động của đời sống người Việt xưa, nơi con người và thiên nhiên nương tựa vào nhau mà tồn tại. Người Việt tại sao không chọn cây khác mà lại cứ phải chọn cây tre? Tại sao không phải là mít, không phải là thông, không phải là lim, cũng không phải là sồi hay bất kỳ một cái cây nào khác? Những loài cây ấy có thể đẹp hơn, sang hơn, bền bỉ hơn, nhưng lại xa đời sống hàng ngày. Tre thì khác, tre sống chung với con người, chịu đựng cùng con người, gãy rồi lại mọc lên. Tre giống người Việt chính từ sự bình dị và bền bỉ ấy. Tre không cần được tôn vinh bằng khẩu hiệu hay tượng đài. Tre chỉ cần đứng ở đó, ở đầu làng, ở cuối bờ ao, trong ký ức của mỗi người Việt. Khi còn nhớ tiếng tre xào xạc trong gió, người Việt vẫn còn nhớ mình từ đâu mà ra. Và suy cho cùng, con người, điều quan trọng nhất, vẫn luôn phải biết mình bắt đầu từ đâu. Măng non là búp măng non đã mang dáng thẳng thân tròn của tre. Năm qua đi tháng qua đi, tre già măng mọc có gì lạ đâu. Mai sau, mai sau, mai sau, đất xanh tre mãi, xanh màu tre xanh. Cảm ơn vì đã quan tâm đến video này. Thực sự thì video này khi thực hiện cảm hứng rất nhiều quay trở lại những ngày còn ngồi trên ghế của trường học phổ thông và phân tích những bài thơ, những bài văn. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ ekip sản xuất. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.